Xin chào mọi người. Thì những bài lớp trước mình đã tìm hiểu về cái deployment rồi. Thì cái quần workload mình còn lại những cái là cron job, daemon set và stateful set ha. Thì bài lớp này chúng ta sẽ tìm hiểu ba cái còn lại này để mình biết đầy đủ về cái workload ha. Ok, rồi bây giờ mình bắt đầu ha. Rồi trước tiên mình sẽ tìm hiểu về daemon set ha. Rồi mình đã từng nhắc tới cái daemon set này trong cái bài lớp trước liên quan tới rancher ha. Đó thì bài đó thì mình có nói với bạn là các bạn tự làm. Thì ở đây mình sẽ nghiên cứu về nó một chút ha. Mình sẽ làm những cái bài thực hành nhỏ nhỏ để mình hiểu về nó. Thì daemon set là nó sẽ đảm bảo cho mỗi node nó sẽ chạy một bot ha. Khi một node mới join vô cái cluster thì nó sẽ tự tạo ra cái bot đó. Rồi khi node đó bị remove thì cái bot đó sẽ bị xóa ha. Thì thường dùng ở những cái trường hợp như là tạo log nè, hoặc là monitor, hoặc là network như là Calico. Đó. Ví dụ ở đây mình nhìn thằng Calico, mình sẽ thấy nó đang sử dụng daemon set ha. Đây, thằng Calico nè, nó đang sử dụng daemon set, hoặc là thằng Kuber Roxy nó cũng sử dụng daemon set ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ làm một bài lớp bé bé ha để mình hiểu daemon set. Rồi bây giờ mình sẽ copy cái này, mình dán qua ChatGPT cho nó format lại ha. Rồi bây giờ mình vẫn thực hành trên cái namespace là tên là dev ha. Đó. Rồi hiện tại namespace mình là các dịch vụ workload đều trống hết ha. Đó. Không có gì cả. Rồi mình sẽ xóa cái này nha. Ok. Rồi hiện tại là của mình cái namespace dev hiện tại đang trống, không có bất cứ một cái dịch vụ gì cả, workload cũng không, service cũng không ha. Rồi ok. Còn nếu mà cẩn thận hơn, các bạn có thể xóa cái namespace này rồi tạo lại nó ha, thì bảo đảm là nó sẽ xóa tất cả các thứ mà nó thuộc về. Ok rồi. Mình chưa pass vô Rồi copy ha. Rồi, mình đi bọt vô, mình chọn dev ha. Rồi mình lướt sơn cái mình thấy này cho đây, bỏ đi ha. Rồi mình nhớ nè, luôn luôn nhắc lại cái selector thì cái label nó phải trùng với lại cái label nằm ở trong cái phần template ha, bắt buộc nha, nhớ nha. Đó. Mình phải nhớ cái đó ha, nhớ là cái selector đó nó phải trùng vô. Ok ha. Rồi import. Rồi đó, ở đây nó sẽ tạo ra 3 bot tương ứng với lại 3 node ha. Đó. Rồi bây giờ mình xóa thử thì mình thấy nó sẽ tạo lại ha. Ví dụ mình xóa bot này, đó là từ bên này. Rồi nó tự tạo lại luôn, thấy không? Nó luôn duy trì đủ số lượng cho mình ở 3 node. Đó. Rồi ok ha. Như vậy là mình đã hiểu daemon set có ý nghĩa là gì rồi ha, và khi nào mình sẽ cần sử dụng nó ha. Đó. Rồi
tiếp theo mình sẽ tìm hiểu về stateful set ha. Rồi thì stateful set thì nó sẽ đặt tên cái bot, nó có một cái tên cố định ha, thì nó sẽ bắt đầu từ 0, 1, 2, 3, 4, nghĩa là cái bot khi tạo ra nó sẽ tăng dần lên ha. Rồi có network identifier ổn định đó, bot tạo thứ tự là 0, 1, 2 nè, mỗi bot có một cái PV riêng ha. Rồi thường dùng ở database, Redis, Flutter đó, nói chung là thường dùng cho những database thì đòi hỏi mình cần phân giải cái tên bot nó luôn cố định ha, nó không bị thay đổi đó. Nói chung là cái dịch vụ nào mà mình cần nhạy cảm về cái name thì mình cần sẽ sử dụng cái stateful set ha. Rồi đầu tiên mình cần phải tạo một cái service. Cái service này khá đặc biệt ha, cái service này nó không có cluster IP đó, thì chủ yếu dùng là để nó phân giải cái DNS thôi. Bây giờ mình sẽ tạo cái service này ha. Bây giờ tiến hành mình xóa này nha. Vì chọn đẹp luôn ha. Rồi, import. Ok. Rồi mình vô cái phần service. Rồi mình sẽ thấy nó ha. Rồi mình bấm vô thử. Đó. Nó không có IP gì hết ha. Đó. Thì nó gọi là headless đó, không có IP. Cluster IP nó sẽ là none ha. Rồi, ok, mở thử. Edit config. Rồi, ok ha. Tiếp theo mình sẽ tạo ra một cái stateful set file.mol ha. Rồi. Mình chọn dép luôn ha, cho nó phải chung với lại cái service hồi nãy ha. Rồi mình tạo ra stateful set có replica là bằng 3 ha, rồi nó sẽ tạo 3 bot đó. Rồi sử dụng image engine ha, 1.25. Rồi import. Rồi upload. Rồi stateful set đó, bot mình có 3 cái rồi ha. Rồi đó, các bạn thấy là nó tạo ra theo cái thứ tự 0, 1, 2 đúng không? Ví dụ bây giờ mình nâng lên replica lên bằng 4 nha, và 5 các bạn sẽ thấy. Rồi phải đợi chút xíu ha. Rồi đó, thấy không? 0, 1, 2, 3. Bây giờ mình dứt thêm cái nữa là nó lên thành 4 ha. Đó, tổng cộng 5 bot từ 0 cho tới 4 đó. Rồi ví dụ giờ mình giảm lại thì nó cũng giảm theo thứ tự ra, giảm dần ha. Đó. Đó. Rồi nó cắt bớt khúc dưới ha. Đó. Rồi ví dụ mình xóa thằng số 1 này. Rồi thì bạn thấy nó cũng sẽ tạo lại cái số 1 ha. Đó, tại vì mình để rep bằng 3 thì mình sáng này nó sẽ tự tạo lại đó, và nó tạo lại đúng cái tên đó luôn ha. Đó, nó không bị nhảy một con số random giống như các trường hợp của deployment ha.
Rồi bây giờ mình tiến hành mình thử ha. Rồi mình sẽ execute vô một cái bot ha. Ví dụ execute vô cái thằng số 0 này đi. Rồi bây giờ mình cần phải cài cái gói binh ha. Đó. Tiếp theo mình sẽ binh tới cái máy số 1 ha. Đó. Nghĩa là mình phải cần có cái service và loại đặc biệt là không có Flutter API á, chủ yếu dùng để nó phân giải thôi, nó kết hợp với DNS để phân giải thôi. Rồi ngăn bình này thấy không? Đó. Cái này là nó bình tới IP của cái bot thấy không, chứ không phải IP của Flutter. Đó. Rồi ok. Rồi như là mình đã biết thế nào là stateful set rồi ha. Rồi mình xóa đi. Rồi tiếp theo mình sẽ tìm hiểu về một cái cuối cùng là cái cron job ha. Nó cũng giống như cái cron tab ở trong Linux đó, để lập lịch backup hay là lập lịch làm một cái gì đó, nó đại khái nó giống vậy. Đó. Thì khi mình tạo ra một cái cron job thì nó sẽ tạo ra một cái job ha, rồi cái job nó sẽ tạo ra cái bot để nó chạy ha. Đó. Đây hoạt động như vậy nè. Đó. Chạy job theo lịch giống như cron tab ha. Thì khi mình create ra một cái cron job thì nó sẽ tạo ra cái job sẽ tạo ra cái bot, rồi cái bot nó chạy xong thì nó sẽ chuyển thành cái trạng thái là completed ha. Đó. Đó. Đại khái là mình tạo một cái run job đây, cái run job đây nó sẽ tạo ra cái job đây, cái job đây nó sẽ tạo ra cái bot đây ha. Rồi cái bot khi mà nó chạy xong cái state của nó sẽ chuyển thành completed ha. Đại khái là vậy. Rồi mình sẽ sử dụng trường hợp mình muốn lập lịch làm gì đó, ví dụ mình lập lịch mình backup một cái việc gì đó như backup database, hoặc là mình muốn dọn dẹp log, hay mình muốn lập lịch để tạo ra export ra một cái report, ví dụ vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo ra một cái run job. Rồi mình copy ha. Rồi copy. Rồi muốn import vô thằng dev luôn ha, cho dễ quản lý. Rồi import. Rồi ở đây mình lập lịch nè, cứ mỗi 1 phút cái dấu sau đầu tiên là phút, tới giờ, rồi tới ngày tháng, rồi ngày trong tuần, ví dụ vậy ha. Đó. Thì nó sẽ làm chuyện gì? Rồi nó sẽ sử dụng cái image là BCBox ha. Rồi nó sẽ chạy cái câu lệnh này. Đó. Chạy câu lệnh sh nè, sh nó vô cái shell của nó, sau đó nó sẽ chạy câu lệnh date ha, in ra ngày tháng đó, xong rồi nó sẽ in ra cái dòng chữ hello from Kubernetes ha, run job đó. Hay là khi log nữa mình view cái log của cái bot này, nó mình sẽ thấy được cái dòng này ha. Đó. Rồi ok, cái này nó sẽ mỗi phút sẽ chạy cái job này một lần ha. Đó. Rồi import. Rồi mình nhìn ở đây ha, run job nè, mình tạo ra rồi nè. Đó. Rồi bây giờ mình đợi 1 phút ha, thì lúc đó mình sẽ thấy cái job được tạo đây, xong rồi một cái bot nó được tạo ra.
Rồi ok ha, mình đã thấy cái job đó. Rồi mình để ý nè, cái job name nè 295 595 gì đúng không, thì nó sẽ tạo ra một cái bot tương ứng đó. Nó chỉ thêm một khúc đuôi thôi đó, nghe không đó, chỉ là cái job này sẽ tương ứng với lại cái bot này đó. Bây giờ nó đã chạy xong rồi, nó báo completed nè, thấy không đó, nghĩa là nó đã thực hiện cái câu lệnh echo gì đó xong rồi đó. Bây giờ mình muốn xem, mình bấm vô đó, mình view log ha đó, mình sẽ thấy nè đó, nó làm gì, nó in ra ngày tháng nè đó, giờ ngày tháng giờ đó, lệnh date đó đó, nó in ra đó, date đó, in ra này đó, in ra. Sau đó lệnh thứ hai là hello from Kubernetes launch job đó, thấy chưa đó, 2 dòng đó, 2 lệnh đó. Rồi ok, rồi mình thấy nó chạy cái shop thứ hai rồi ha đó, shop thứ hai 596 ha đó, bot này cũng có 596 đúng không đó. Nó cái shop này mới tạo này đó, thì mình view vô cái shop này đó, mình cũng thấy ha đó. Rồi ok, rồi mình đợi một xíu nữa nó sẽ chạy tiếp cái shop thứ hai. Rồi bây giờ vậy thì nó sẽ chạy bao nhiêu cái job, nó sẽ tạo ra bao nhiêu cái bot ha, thì cái đó mình sẽ coi ở trong cái file YAML, nó sẽ sinh ra một cái giá trị default ha. Rồi bây giờ mình tạm thời mình bô lại, rồi bây giờ mình sẽ view cái file YAML ha. Rồi ở đây mình sẽ để ý đây những cái giá trị default nó tự tạo ra mà ban đầu mình không có thêm vô nè đó, hai cái dòng này đó là nó concurrent policing allow, là nó cho chạy song song các job với nhau ha. Rồi fail job history limit là nó sẽ giữ lại một cái job bị fail đó. Và ở đây nó có thêm một giá trị nữa là này đó, là nó giữ lại những cái job thành công là 3 cái ha đó. Thì đó là 3 cái giá trị default nó tự sinh ra, chứ hồi nãy trong cái file YAML mình tạo nó không có 3 cái giá trị này ha. Rồi như vậy ở đây mình sẽ hiểu là cái job này tối đa nó chỉ có 3 job thôi ha, nó không bao giờ nó hơn 3 job được, nó sẽ tự động nó xóa còn 3 thôi đó, nó tự động xóa còn 3 nè, thấy không đó. Ví dụ nếu mà có một cái job bị fail thì nó sẽ giữ lại cái job fail đó một bản ha đó, là theo cái default của nó như vậy. Rồi cái này là ý nghĩa nè đó. Rồi ở đây mình thấy là cứ dấu sao đầu tiên là phút, kế tiếp là giờ, rồi tới ngày trong tháng giá trị từ 1-30, rồi tháng rồi ngày trong tuần đó. Dấu sao có nghĩa là mỗi giá trị ha đó. Còn ví dụ ở đây mình khai báo như thế này là chạy 2 giờ sáng mỗi ngày ha, ví dụ nè, đây là mình phút tới giờ đó, ví dụ vậy đó. Còn ví dụ mình ghi là shift 1 thì là mỗi phút ha, shift 5 là mỗi 5 phút đó, ví dụ vậy ha. Rồi ok, rồi ở đây có một cái file mẫu YAML để backup database ha đó. Ví dụ database thì mình sử dụng câu lệnh này để backup nè, ví dụ đó, dump nó ra đó, rồi xong chuyển nó vô thành một cái file .sql ha đó. Đây mình có nói nè 3 cái thông số của nó quan trọng ở trong cái file YAML đó. Ví dụ default nè, nó allow 3 và 1 nó allow cái gì chạy song song ha đó. Còn ví dụ mình đổi thành cái này thì là nó không chạy job mới nếu như job cũ chưa xong đó, ví dụ vậy ha. Rồi ok, vậy là sau bài lab này chúng ta đã hiểu được những cái workload resource còn lại ha đó. Đó vậy là mình đã tổng
tổng cộng mình đã tìm hiểu được Ron job nè, daemon set nè, deployment và stateful set ha. Đó. Còn cái job này là do thằng Ron job nó sinh ra, còn cái bot này là do những thằng này nó sinh ra ha. Đó thì nha, mình chỉ cần tìm hiểu những cái thằng chính, còn hai thằng này là thằng phụ ha, thằng job với là thằng bot là thằng phụ ha. Ok rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái bài hướng dẫn của mình ha. Rồi, hẹn các bạn ở những bài sau. Rồi, bye bye các bạn nha.